Xin chào các bạn, Spring AI là một cái project của Spring giúp chúng ta có thể dễ dàng làm việc với các ứng dụng có sử dụng AI. Nó hỗ trợ các cái AI provider, ví dụ như là OpenAI, Azure OpenAI, Google Gemini. Nếu không sử dụng Spring AI thì các bạn cần phải sử dụng các cái AI provider SDKs để mà làm việc với các AI provider. Sử dụng Spring AI thì Spring AI nó provide một cái abstraction layer giúp ứng dụng của chúng ta có thể làm việc với các cái AI provider theo một cái cách thống nhất hơn. Trong một số trường hợp, chúng ta có thể dễ dàng switch giữa các AI provider mà không phải thay đổi nhiều code. Trong video này thì mình sẽ giới thiệu với các bạn một số cái kiến thức cơ bản về Spring AI để các bạn có thể sử dụng nó trong các ứng dụng có tích hợp sử dụng các AI provider các bạn nhé. Để làm ví dụ cho video này thì mình đã tạo mới một cái Maven project với class application là class main để chạy cái ứng dụng. Bây giờ chúng ta sẽ khai báo cái dependency của Spring AI các bạn nhé. Các bạn có thể kiểm tra latest version của Spring AI, sử dụng cái npm repository này. Mình sẽ sử dụng Spring AI với OpenAI nên mình sẽ search cái dependency là Spring AI OpenAI. Tùy theo AI provider mà các bạn sử dụng cho ứng dụng của mình thì các bạn có thể tìm kiếm cái dependency cho phù hợp các bạn nhé. Các bạn có thể tìm chính xác hơn là Spring AI. Này Spring AI OpenAI. Thì hiện tại latest version của Spring AI là 2.0.0. Các bạn có thể copy cái thông tin dependency này và đây vào project của chúng ta, bỏ cái scope combine đi. Trước khi đi vào element cái ví dụ thì mình sẽ nói một số cái khái niệm về AI mà các bạn cần nắm như sau. Đầu tiên là về model. Thì model là các cái trained machine learning model, là các cái máy học đã được train dữ liệu trước đó, có thể xử lý thông tin request của người dùng và generate output phù hợp với cái request. Các model này nó sẽ sử dụng một lượng lớn cái dữ liệu được train trước đó để mà đưa ra các cái dự đoán, cái chữ, hình ảnh và các output khác. Prompt là mình có thể nói nôm na nó là các cái input request từ người dùng, thông thường có thể là text input để các AI model nó dựa vào đó để nó generate output. Cái prompt template là các cái template dùng để tạo ra các cái prompt. Các bạn sẽ cần phải thay thế các cái placeholder được định nghĩa trong cái prompt template bằng các cái giá trị mà chúng ta muốn để tạo ra các cái prompt từ các cái giá trị này. Embedding là biểu diễn các cái vector số của cái nội dung, chẳng hạn như là văn bản. Embedding model nó sẽ chuyển đổi văn bản thành các cái vector số, nắm bắt cái thông tin ngữ nghĩa về nội dung. Các cái vector này sẽ được sử dụng cho cái tác vụ như là tìm kiếm theo ngữ nghĩa, so sánh độ tương đồng và tạo cái nội dung output. Token là các cái đơn vị văn bản được xử lý bởi các cái AI model. Một cái token có thể đại diện cho toàn bộ một cái từ, một cái phần của một từ, dấu câu hoặc là một phần khác của văn bản. Các AI model nó sẽ chuyển đổi input đầu vào thành các cái token và tạo ra các output cũng dưới dạng một chuỗi cái token. Sau đó thì sẽ được chuyển đổi ngược lại thành văn bản để mà có thể dễ đọc đối với con người. Để integrate với các AI provider thì Spring AI nó định nghĩa một cái interface tên là model với model request và model response. Các bạn có thể xem trong code như sau. Đây là nội dung của các cái interface model. Nó có một cái phương thức là call với tham số là model request và giá trị trả về là một cái model response. Có 7 cái sub interface từ cái interface model này, bao gồm là chat model nè, image model nè, text to speech model, translation model, document embedding model, modulation model và embedding model. Mỗi model nó sẽ phục vụ cho các mục đích khác nhau các bạn nhé. Mình sẽ đi detail cho từng cái model trong những cái video tiếp theo. Nếu nhìn trong code thì các bạn có thể thấy các cái sub interface của cái interface model như này. Cho OpenAI thì các implementation cho 6 interface là chat model nè, image model nè, text to speech model nè, transcription model nè, modulation model và embedding model, lần lượt là OpenAI chat model, OpenAI image model, OpenAI audio speech model, OpenAI audio transcription model, OpenAI moderation model.
Và cuối cùng là OpenAI Embedding Model. Hiện tại thì chưa có implementation cho cái interface Document Embedding Model các bạn nhé. Để integrate với OpenAI thì trước tiên các bạn cần tạo mới một cái API key trong OpenAI platform bằng cách đi đến cái địa chỉ là platform.openai.com/API keys. Sau đó thì nhấn vào cái nút là Create New Secret Key. Cho ví dụ của video này thì mình sẽ tạo mới một cái key với tên là hướng dẫn Java. Mình sẽ sử dụng default project và các thông tin khác thì mình để mặc định. Sau đó thì các bạn nhấn vào nút Create Secret Key. Key của chúng ta đã được tạo. Thì lúc này các bạn cần phải copy cái key này và lưu ở đâu đó trên máy của mình để có thể sử dụng sau. Mình sẽ lưu nó ở đây. Các bạn cũng cần phải thêm credit vào cái tài khoản của mình để có thể sử dụng các cái Open API các bạn nhé. Để mà có thể gọi đến các cái API của Open AI sử dụng Spring AI thì đầu tiên các bạn cần phải cấu hình cái thông tin API key và model mà các bạn muốn sử dụng. Chúng ta sẽ tạo mới một cái class là application config để cấu hình cái thông tin này. Mình sẽ định nghĩa cái class này với cái annotation là configuration của Spring. Chúng ta sẽ định nghĩa một cái bin của cái class là OpenAI Chat Option. Để cấu hình các thông tin liên quan đến OpenAI, chúng ta sẽ sử dụng cái class builder của class OpenAI Chat Option. Trong class builder này thì các bạn có thể định nghĩa thông tin API key cùng với thông tin model mà các bạn muốn sử dụng. Đối với API key thì mình sẽ sử dụng API key mà mình đã generate trước đó. Cho cái phần model thì các bạn có thể đi đến cái địa chỉ là developers.openai.com API.models on để xem hết tất cả các model mà OpenAI nó hỗ trợ. Có rất nhiều cái model ở đây đó các bạn. Trong ví dụ này thì mình sẽ sử dụng cái model là GPT-5 Nano. Các bạn có thể sử dụng cái class là Chat Model của OpenAI để định nghĩa cái model mà các bạn muốn sử dụng. Trong ví dụ này thì mình sẽ sử dụng model GPT-5 Nano. Cho ví dụ của video này thì mình sẽ gửi một cái prompt để truy vấn thông tin, nên mình sẽ sử dụng cái interface là Chat Model. Đối với OpenAI thì các bạn có thể khởi tạo cái bin cho cái interface Chat Model như sau. Chúng ta sẽ sử dụng cái class là OpenAI Chat Option, AI Chat Option. Sau đó thì sử dụng cái class builder của OpenAI Chat Model để truyền thông tin cấu hình của OpenAI để khởi tạo cái đối tượng này. Ở đây chúng ta cần phải sử dụng cái class Chat Model của Spring AI, đó là Spring AI Chat Model. Đó. Với hai cái định nghĩa bin này thì Spring AI nó sẽ tự động khởi tạo các cái đối tượng OpenAI Chat Option và sau đó là đối tượng của cái interface Chat Model là OpenAI Chat Model trong Spring Container. Chúng ta chỉ cần inject vào và sử dụng mà thôi. Và mình sẽ sử dụng cái class là annotation config application context. Sau đó chúng ta sẽ lấy cái bin của cái class Chat Model. Bây giờ thì chúng ta có thể sử dụng một cái method của interface Chat Model là call và truyền cái prompt mà chúng ta muốn sử dụng cái class là prompt với nội dung truy vấn mà chúng ta muốn. Ví dụ ở đây mình sẽ sử dụng câu truy vấn như sau. Nhận được kết quả từ OpenAI thì các bạn có thể in cái kết quả của câu truy vấn ra.
sử dụng cái phương thức get result của cái class chat response. Bây giờ thì mình sẽ chạy thử cái ứng dụng này các bạn nhé. Sau một thời gian thì các bạn có thể thấy cái kết quả như sau. Đó, đây là kết quả cái response trả về từ OpenAI cho cái đoạn code của mình. Các bạn có thể thử cái ví dụ này trên máy của các bạn xem như thế nào các bạn nhé. Ngoài chat model thì các bạn cũng có thể sử dụng Spring AI để hiện thực các ứng dụng liên quan đến embedding, vector store, RAG, tool calling, advisor hay là MCP. Những tính năng này thì mình sẽ giới thiệu với các bạn trong những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Tạm biệt các bạn.